Ở trên mạng đang có một video lan truyền với tốc độ chóng mặt cùng tiêu đề ông Kim Jong-un khóc khi cảm ơn Việt Nam giúp Triều Tiên thoát nạn đói. Đây là video không chính xác, một video được cắt ghép, chỉnh sửa, lồng tiếng Việt. Thực tế cảnh ông Kim Jong-un bật khóc không liên quan gì đến Việt Nam hay là viện trợ lương thực cả, mà nó nằm ở một bài phát biểu chính trị khác. Theo quan sát và so sánh thì nó tương đồng với hai video sau, thời điểm mà ông Kim Jong-un sụt sùi nước mắt. Một là khi ông kêu gọi phụ nữ Triều Tiên sinh thêm nhiều con để cứu vãn tình trạng dân số già và tụt giảm. Bởi vì cách đây 2 năm, năm 2023, Triều Tiên ghi nhận tỷ lệ sinh xuống mức chỉ còn khoảng 1,8 con trên một phụ nữ, thấp nhất kể từ ngày lập quốc. Con số này thậm chí còn thấp hơn mức cần thiết để duy trì dân số ổn định. Chính vì vậy, ông Kim Jong-un mới xúc động và rơi nước mắt khi nhắc đến trách nhiệm của thế hệ trẻ trong việc bảo vệ tương lai dân tộc. Và một video nữa khi mà ông cũng sụt sùi, đó là khi ông chia sẻ nỗi buồn với các gia đình có thân nhân liệt sĩ chiến đấu cùng quân đội Nga. Nói ngắn gọn, cảnh ông Kim Jong-un khóc là có thật, nhưng nội dung video gốc hoàn toàn không liên quan gì đến Việt Nam hay là viện trợ để giúp cho Triều Tiên thoát đói thoát nghèo. Đó chỉ là sản phẩm cắt ghép với mục đích là câu view đơn thuần mà thôi. Vậy, thực tế mối quan hệ giữa Việt Nam và Triều Tiên là như thế nào? Việt Nam có viện trợ cho Triều Tiên giống như những gì được đề cập đến hay không? Mối quan hệ giữa Việt Nam và Triều Tiên là một mối quan hệ rất đặc biệt trong ngoại giao khu vực châu Á. Hai đất nước tuy xa nhau về mặt địa lý nhưng lại có nhiều điểm chung trong lịch sử, đều từng bị chia cắt bởi chiến tranh, đều phải đối mặt với những cường quốc nhưng cũng có thăng và trầm. Và có lẽ khác nhau lớn nhất đó là việc chúng ta thống nhất được đất nước, còn Triều Tiên thì chưa thống nhất được đất nước hoặc sẽ không thống nhất được đất nước. Nói về quan hệ giữa hai nước thì có nhiều giai đoạn biến động. Ngay từ thập niên 1950, khi chiến tranh Triều Tiên nổ ra, Việt Nam dù đang chìm trong kháng chiến chống Pháp vẫn dành sự ủng hộ công khai cho Triều Tiên. Sau Hiệp định Geneva, Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa được công nhận rộng rãi hơn trên trường quốc tế và quan hệ ngoại giao chính thức với Triều Tiên cũng được thúc đẩy. Bác Hồ đã thăm Triều Tiên vào năm 1957 và sau đó nhà lãnh đạo Kim Nhật Thành, ông nội của ông Kim Jong-un bây giờ, đã 2 lần thăm Việt Nam vào các năm 1958 và 1964. Những chuyến thăm qua lại này không chỉ mang tính ngoại giao mà còn là lời khẳng định hai dân tộc nhỏ bé bị chia cắt đang sát cánh cùng nhau trong cuộc đấu tranh vì độc lập. Tiếp đến, trong giai đoạn kháng chiến chống Mỹ cứu nước của dân tộc ta, quan hệ giữa hai nước lên tới đỉnh cao. Triều Tiên không chỉ lên tiếng ủng hộ Việt Nam trên các diễn đàn quốc tế mà còn viện trợ vật chất và quân sự, viện trợ của và người. Một trong những chi tiết ít được biết đến nhưng rất đáng chú ý là việc Triều Tiên đã gửi một phi đội không quân sang Việt Nam. Và những năm 1960, các phi công Triều Tiên đã tham gia phối hợp chiến đấu cùng không quân Việt Nam, trực tiếp đụng độ với không quân Mỹ trên bầu trời miền Bắc. Thực tế thì đây cũng là cách để họ học hỏi kinh nghiệm thực chiến khi đối đầu với Mỹ. Và có 14 chiến sĩ trong đội không quân của Triều Tiên đã hy sinh ở Việt Nam. Họ có nghĩa trang ở Bắc Giang. Năm 2002, chính phủ Triều Tiên đã quyết định mang toàn bộ hài cốt 14 liệt sĩ hy sinh ở Việt Nam về nước. Ngoài hỗ trợ con người, Triều Tiên cũng viện trợ thuốc men, lương thực và nhiều trang thiết bị khác. Trong mắt nhiều người Việt Nam lúc đó, Triều Tiên thực sự là một người bạn, một người anh em chí cốt. Và phải khẳng định, Triều Tiên lúc bấy giờ phát triển hơn Việt Nam, có điều kiện hơn Việt Nam. Thế nhưng sau năm 1975, khi Việt Nam thống nhất, tình hình thế giới thay đổi. Khi Việt Nam giúp đỡ Campuchia lật đổ chế độ Khmer Đỏ tàn bạo, Triều Tiên đã đứng về phía Khmer Đỏ. Và cần phải nhớ rằng, Khmer Đỏ khi đó được ai hậu thuẫn và Triều Tiên thì có mối quan hệ gần gũi với nước nào. Sự lựa chọn này đã khiến quan hệ Việt Nam-Triều Tiên trở nên nguội lạnh. Bước sang thời kỳ đổi mới, Việt Nam mở cửa hội nhập, trở thành một trong những quốc gia năng động bậc nhất tại Đông Nam Á và châu Á. Trong khi đó, Triều Tiên ngày càng bị cô lập vì chính sách đóng cửa và chương trình hạt nhân. Dù hai bên vẫn duy trì đại sứ quán ở Hà Nội và Bình Nhưỡng, nhưng giao lưu chính trị, văn hóa và kinh tế không quá nổi bật. Việt Nam trong nhiều diễn đàn quốc tế vẫn kêu gọi hòa bình, ổn định và đối thoại trên bán đảo Triều Tiên, thể hiện lập trường ủng hộ bạn bè truyền thống, nhưng quan hệ không còn mặn nồng như xưa. Một bước ngoặt mới đã đến vào năm 2019, khi Việt Nam được chọn làm nơi tổ chức hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Triều lần thứ 2 giữa ông Donald Trump và ông Kim Jong-un. Hình ảnh Hà Nội xuất hiện khắp các kênh truyền thông quốc tế, trở thành cầu nối giữa Washington và Bình Nhưỡng. Sự kiện này không chỉ giúp nâng cao uy tín của Việt Nam, mà còn làm sống lại hình ảnh của quan hệ Việt Nam-Triều Tiên. Nhiều nhà phân tích khi đó nhấn mạnh,
Triều Tiên coi Việt Nam là hình mẫu lý tưởng, một đất nước vẫn giữ được thể chế của mình nhưng lại thành công trong đổi mới, hội nhập quốc tế và cực kỳ phát triển. Ngày nay, quan hệ Việt Nam Triều Tiên vẫn được duy trì trên tinh thần hữu nghị truyền thống. Việt Nam và Triều Tiên có đại sứ quán ở thủ đô của nhau. Tuy nhiên, hợp tác kinh tế khá khiêm tốn, chủ yếu vì Triều Tiên đang chịu cấm vận nặng nề. Cụ thể, theo các thông tin mình tìm được từ các ban ngành trong các website chính thức của họ thì như sau. Trong giai đoạn từ 2010 đến 2013, kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang Triều Tiên trải qua những biến động đáng chú ý. Ví dụ, 2010 là 16 triệu đô, 2011 chỉ còn 10 triệu đô, 2012 lại lên đến 15 triệu đô. Sau đó thì tất cả đều chững lại. Nói chung là thường thì kim ngạch thương mại giữa hai nước chỉ đạt khoảng 10 triệu đô. Tuy nhiên đến năm 2016, kim ngạch thương mại giảm xuống còn 2,99 triệu đô, hoàn toàn đến từ hoạt động xuất khẩu của Việt Nam với những mặt hàng chủ lực như là thực phẩm chế biến. 2,99 triệu đô là rất ít rồi và giao thương giữa hai nước đối mặt với nhiều rào cản. Phần lớn các giao dịch thương mại được thực hiện gián tiếp qua trung gian, chủ yếu là Trung Quốc, khiến chi phí tăng và quy mô giao dịch nhỏ lẻ, thiếu ổn định. Những yếu tố khác như là khoảng cách địa lý xa xôi, sự khác biệt về hệ thống kinh tế, cùng các hạn chế như là thiếu kênh giao thương trực tiếp đã kìm hãm tiềm năng phát triển thương mại song phương. Dù vậy, các mặt hàng xuất khẩu của Việt Nam, đặc biệt là thực phẩm và bánh kẹo, luôn được thị trường Triều Tiên đón nhận, mở ra cơ hội để hai nước tiếp tục khai thác trong tương lai. Hợp tác liên doanh giữa Việt Nam và Triều Tiên từng ghi dấu với những dự án. Nhà máy ươm tơ tằm tại Hải Dương khánh thành giai đoạn 1 vào giữa năm 1993 với tổng vốn đầu tư khoảng 3,5 triệu đô la Mỹ. Dự án này là biểu tượng của sự hợp tác kinh tế thời kỳ đầu. Việt Nam đóng góp nguyên liệu thô, chủ yếu là kén tằm từ các vùng trồng dâu nuôi tằm truyền thống, trong khi Triều Tiên cung cấp máy móc hiện đại nhập từ Nhật Bản, đảm bảo quy trình sản xuất tơ lụa đạt chất lượng cao. Tuy nhiên chỉ sau một năm, vào năm 1994, phía Việt Nam quyết định rút khỏi liên doanh do những khác biệt về chiến lược và khó khăn trong vận hành. Nhà máy tiếp tục được phía Triều Tiên điều hành độc lập cho đến năm 2001, khi Triều Tiên chuyển giao hoàn toàn quyền sở hữu cho Việt Nam thông qua một thương vụ bán lại. Dự án này không kéo dài như hy vọng, nhưng nó đã để lại bài học quý giá về hợp tác kinh tế song phương. Việt Nam cũng đã thể hiện tinh thần tương trợ cho Triều Tiên qua hàng loạt những đợt viện trợ hào phóng, đặc biệt trong giai đoạn khó khăn. Con số lên đến hàng nghìn tấn gạo qua từng năm. Những con số này không chỉ phản ánh sự hỗ trợ vật chất mà còn là minh chứng cho tình hữu nghị sâu sắc giữa hai nước. Những đợt viện trợ thường được triển khai trong bối cảnh Triều Tiên đối mặt với khó khăn về lương thực và thiên tai, thể hiện tinh thần lá lành đùm lá rách của Việt Nam. Những đóng góp này đã góp phần củng cố mối quan hệ ngoại giao và niềm tin giữa hai nước. Hợp tác văn hóa và giáo dục giữa Việt Nam và Triều Tiên cũng là một điểm sáng trong mối quan hệ song phương. Trong những năm 60 và 70 của thế kỷ trước, Triều Tiên đã mở cửa đón hàng trăm sinh viên Việt Nam đến học tập, đặc biệt trong các lĩnh vực là kỹ thuật và khoa học, vì thời kỳ đó bạn phát triển hơn mình. Những sinh viên này sau khi trở về đã đóng góp đáng kể vào công cuộc xây dựng đất nước. Như vậy có thể thấy rằng, kim ngạch thương mại thường chỉ đạt vài triệu đô một năm, tập trung vào hàng nông sản và các vận dụng thiết yếu. Về văn hóa cũng không có nhiều giao lưu, nhưng Triều Tiên vẫn nhìn Việt Nam như một người bạn hiếm hoi ở Đông Nam Á, không quay lưng với họ. Nếu nhìn toàn bộ chặng đường, ta thấy quan hệ Việt Nam-Triều Tiên giống như một tình bạn trải qua nhiều thăng trầm. Đã có lúc là những đồng chí cùng chiến hào, sát cánh cùng nhau chống kẻ thù chung. Có lúc xa cách vì những lựa chọn khác nhau. Và ngày nay mối quan hệ đó vẫn giữ ở mức thân thiện nhưng không còn khăng khít quá. Đó là câu chuyện điển hình về cách mà lịch sử, địa chính trị và những lựa chọn của thời cuộc có thể định hình vận mệnh quan hệ giữa hai quốc gia. Và một lần nữa lại phải khẳng định, các video mà ở trên mạng nói rằng lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un khóc vì cảm ơn Việt Nam và thề sẽ bảo vệ Việt Nam trước những thế lực khác, đó là một video hoàn toàn fake. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.